Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 64, sau khi trở ra bên ngoài, Tiêu Viêm liền một hơi dẹp tan đám độc sư cứu nguy cho binh sĩ trong thành. Sau đó, hỏi chủ thành, Tiêu Viêm mới biết, trong lúc mình bế quan tu luyện, Xuất Vân Đế quốc đã tấn công vào Gia Mã Đế quốc ở tại biên giới. Chưa hết, trong cuộc đụng độ đó, rất nhiều độc sư đã tham chiến, bởi vậy nó liền làm toàn bộ cường giả của Gia Mã Đế quốc tức giận. Thế nhưng, chưa kịp dẹp yên ổn biên giới thì Độc Tông đã tham gia vào cuộc chiến. Trong đó, Độc Tông chủ là người đáng sợ nhất. Theo lời Nghiêm Thừa, Độc Tông chủ là một đấu tông cường giả, thực lực cực kỳ cường đại. Có nàng, Xuất Vân Đế quốc đang chiếm lợi thế. Thế nhưng, cường giả hai bên vẫn đang giằng co ở tại căn cứ Hắc Sơn. Trong trận chiến này, bên nào thắng sẽ chiếm được lợi thế. Nghe thấy vậy, Tiêu Viêm vô cùng lo lắng, thanh âm liền vang lên nói: một khi đã như vậy, Tiêu Viêm cũng không thể nán lại lâu nữa, cáo từ. Dứt lời, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên đã liền cùng nhau phóng vút lên trời cao, hướng về phía xa. Khi bình nguyên hiện ra trong tầm mắt, Tiêu Viêm cũng dừng lại. Lúc này, anh ấy nhìn thấy vô số người dân đang chạy thoát nạn. Đôi mắt híp lại, bàn tay Tiêu Viêm nắm chặt lại, hỏa dược sau lưng dâng lên, tốc độ lại đột nhiên tăng vọt lần nữa. Đang phi hành, bất chợt anh ấy cảm nhận được phía xa kia có ba cỗ hơi thở mạnh mẽ, dường như một vị nữ nhân đang bị truy đuổi. Bởi thế, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng phóng người tới. Trong khoảnh khắc vị nữ nhân kia bị hại, tên đấu vương công kích thì Tiêu Viêm đột nhiên xuất hiện, nhanh chóng phá tan đòn công kích kia, thân ảnh của Tiêu Viêm cũng dần ra. Sau đó, đưa cho nữ nhân kia một viên đan dược, thanh âm anh ấy vang lên nói: nếu không sợ là thuốc độc, có thể thử ăn hết đi. Đa tạ, ta là Nguyệt Mị, người của Sa nhân tộc. Các hạ cẩn thận, hai tên này là cường giả của Kim Nhạn Tông thuộc Lạc Nhạn Đế quốc, thực lực đều là đấu vương, không thể coi thường. Kim Nhạn Tông ư? Dứt lời, đem theo ánh mắt nghi hoặc, Tiêu Viêm liền nhìn về phía trước. Thấy vậy, hai tên kia thanh âm vang lên nói: vị bằng hữu, ta khuyên ngươi không nên xen vào việc của người khác, nếu không cái mạng của ngươi cũng không giữ nổi đâu. Nếu như ta không đi thì sao? Được, vậy chúng ta sẽ cho ngươi bỏ mạng cùng ả ta. Dứt lời, hai tên kia cũng đồng thời lao lên. Thấy vậy, Nguyệt Mị định phóng người lên đối chiến thì Tiêu Viêm đã cản lại. Sau đó chỉ trong tích tắc, anh ấy đã lao tới người hai tên kia. Lấy tốc độ như tia chớp, Tiêu Viêm liền phá tan đi công kích của hai tên kia. Chưa hết, dùng tốc độ kinh khủng, anh ấy còn một chưởng chấn bay hai tên đó, khiến bọn chúng đồng thời thổ huyết. Giật mình nhận ra đây là đấu hoàng, hai tên kia liền bỏ chạy ngay lập tức. Thế nhưng đáng tiếc, tốc độ của Tiêu Viêm quá nhanh. Chỉ trong giây lát, hai đập bổ mạnh xuống, Tiêu Viêm đã tiễn bọn họ về với cát bụi. Thấy vậy, Nguyệt Mị kinh ngạc vô cùng. Khi Tiêu Viêm tới gần, thanh âm nàng ta vang lên nói: không biết quý danh của tiên sinh là... Nguyệt Mị thống lĩnh, chẳng lẽ ngươi quên tên tiểu sắc lang năm đó đã bị ngươi truy đuổi sao? Cái gì? Là ngươi? Nhớ ra rồi sao? Ngươi muốn cái gì? Yên tâm, Tiêu Viêm ta không phải là người lòng dạ hẹp hòi. Tiêu Viêm? Ngươi nói ngươi là Tiêu Viêm, minh chủ của Viêm Minh sao? Đúng vậy. Thật sự không ngờ ngươi lại tiến bộ nhanh như vậy. Thế nhưng, ngươi đúng là tên vô trách nhiệm. Lần này, nếu không có nữ vương bệ hạ của chúng ta, chỉ sợ Gia Mã Đế quốc đã bị tiêu diệt. Ta bế quan trở ra mới biết chuyện, tình hình hiện tại thế nào? Rất không ổn. Hiện tại, bệ hạ đang cùng cường giả của ba đế quốc Lạc Nhạn và Xuất Vân cùng Mộ Lan đối chiến. Cuộc chiến này chính là quyết định thành bại. Vậy mau đưa ta đến căn cứ Hắc Sơn. Được, hai người các ngươi theo ta. Dứt lời, lấy thân hình như tia chớp, ba người hai cánh dang rộng liền tiến về phương xa. Ở trên không trung, Tiêu Viêm thều thào nhỏ giọng nói: Thải Lân, cô phải kiên trì, ta lập tức tới đây. Chuyển cảnh tới một nơi khác, ở tại căn cứ Hắc Sơn, sau một hồi võ mồm qua lại, cuộc chiến giữa hai bên có vẻ như cũng chuẩn bị bắt đầu. Lấy tính tình nóng nảy, sau khi lời nói chấm dứt, Mị Độ Toa đã liền phóng ra một đạo công kích về phía Nhạn Lạc Thiên. Thấy vậy, từ trên tay tên kia, một quả cầu đã liền bắn ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, làm khói bụi mịt mù. Sau đó, từ trong lớp khói bụi kia, thân ảnh của Nhạn Lạc Thiên cũng từ từ hiện ra. Thấy vậy, Mị Độ Toa ánh mắt trở nên sắc bén. Thân hình đột nhiên biến mất, nàng liền phóng thẳng tới chỗ của Nhạn Lạc Thiên cùng hắn đối chiến. Nhất thời, cuộc chiến khốc liệt diễn ra. Lấy tốc độ như tia chớp, cả hai liên tục va chạm vào nhau, khiến kình khí như nổ tung, toàn bộ nơi này rơi vào im lặng. Chưa hết, sau khi cận chiến, hai người lại tách ra, sau đó trong tay Nhạn Lạc Thiên, những chiếc đao sắc nhọn như cánh nhạn đã liền phóng ra. Ngay lập tức, nó liền buộc Mị Độ Toa phải tránh né, thân thể nàng không ngừng bay lượn giữa không trung. Cuối cùng, trường kiếm xuất hiện, Mị Độ Toa liền vẽ thành một vòng tròn, ảnh kiếm hiện ra, nàng liền tạo thành một màn chắn, đỡ lấy những mũi đao sắc nhọn. Giữa không trung, khi mũi đao va vào màn chắn, từng tiếng len keng va chạm không ngừng nổ vang, làm nơi đây rung động dữ dội. Lấy thực lực của cường giả đấu tông đối chiến, không gian nơi đây như rạn nứt bởi những vết rách. Tuy nhiên, những chiếc đao kia vô cùng biến ảo. Chỉ trong phút chốc, nó đã huyễn hóa thành rất nhiều tàn ảnh bay xoay quanh người Mị Độ Toa.
bởi vậy nàng đã bị bao vây. Chưa hết, trong lúc hai vị đấu tông đang giao chiến, ba lão gia hỏa của Mộ Lan Cốc cũng đã xuất hiện tham gia vào cuộc chiến đó. Bởi vậy, Mị Độ Toa lúc này đã bị phân tâm, nhân cơ hội đó, Nhạn Lạc Thiên đã dùng những mũi đao sắc nhọn kia trói nàng lại. Còn ba lão gia hỏa của Mộ Lan Cốc, nhân cơ hội đó, bọn họ cũng nhanh chóng thi triển bí pháp, nương theo đó, một chiếc đầu sư tử thật lớn xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, một đòn toàn lực đã liền đánh thẳng về phía Mị Độ Toa, thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở phía xa, một thân ảnh đột nhiên xuất hiện. Sau đó như tia chớp, thân ảnh đó liền đâm thẳng vào cái đầu sư tử đỏ rực kia, tạo ra một trận rung động mãnh liệt. Cuối cùng, chỉ sau tích tắc, cái đầu sư tử đỏ rực kia đã liền nổ tung giữa không trung, làm nơi đây như sáng bừng, khiến mọi người đều kinh ngạc cùng sợ hãi. Đến khi kình phong từ từ tiêu tan, từ trong luồng khói bụi, thân ảnh của Tiêu Viêm đang ôm lấy bả vai của Mị Độ Toa cũng từ từ hiện ra. Phía sau anh ấy, Tử Nhiên cùng Nguyệt Mị cũng chậm rãi phóng tới. Thấy sự xuất hiện của Tiêu Viêm, ba lão gia hỏa của Mộ Lan Cốc thanh âm liềm vang lên nói: "Tiểu tử, ngươi là ai? Chẳng nhẽ ngươi là minh chủ Viêm Minh 1 năm qua chưa từng xuất hiện?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không thèm đáp trả, nhìn về phía sau, anh ấy thanh âm vang lên nói: "Các ngươi lui về sau đi. Nhạn Lạc Thiên để ta đối phó, người ngăn lại Mộ Lan Tam lão, cẩn thận, bọn họ hiểu được công pháp hợp chiến." "Được, cô yên tâm đối phó Nhạn Lạc Thiên, ba người này với ta không thành vấn đề." Dứt lời, đem theo ánh mắt tràn đầy sát ý, Tiêu Viêm liền nhìn về phía trước. Thấy vậy, nhìn Mộ Lan Tam lão, Nhạn Lạc Thiên thanh âm vang lên nói: "Ba vị trưởng lão chỉ là một tên tiểu tử đấu hoàng, hẳn là không vấn đề gì chứ. Trong vòng 10 hiệp có thể đem hắn giải quyết, bọn ta sẽ tới trợ giúp ngươi." Nghe vậy, Nhạn Lạc Thiên cười nham hiểm. Sau đó như cũ, hắn ta lại một lần nữa lao thẳng về phía Mị Độ Toa cùng nữ nhân kia đối chiến. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng động thân, ngay lập tức anh ấy liền lao về phía ba lão gia hỏa của Mộ Lan Cốc giao thủ. Cuộc chiến diễn ra cực kỳ quyết liệt. Lấy tốc độ như tia chớp, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ ngạnh kháng. Thế nhưng sau một hồi, đứng trước sự vây công của ba gã đấu hoàng đỉnh phong, anh ấy cũng liền đưa mình vào thế yếu để ba tinh kia chủ quan. Bởi vậy, ba tinh kia nhất thời mắc bẫy. Sau đó, bọn họ liền tung ra một kích toàn lực. Đáng tiếc lúc này, Tiêu Viêm đã huyễn hóa ra ba đạo tàn ảnh. Đây chính là cảnh giới cao nhất của Tam Thiên Lôi Động, Tam Thiên Lôi. Sau đó, lấy ba thân ảnh như tia chớp, anh ấy liền lao về phía ba tinh kia. Lúc này, đám người kia không biết đâu là thật, đâu là giả. Bởi vậy, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã tiếp cận được một tên, tung ra một đóa Phật Nộ Hỏa Liên, Tiêu Viêm liền làm nổ tung nơi này. Khi kinh khí qua đi, chỉ thấy một tên đấu hoàng rơi xuống, thân thể hắn ta cũng bị thương nặng. Thế vậy, Tiêu Viêm liền thi triển khai sơn ấn, kết thúc hai tinh kia ngay lập tức. Tuy nhiên, khi thủ ấn vừa thành hình, ở phía xa lại xuất hiện một bóng người. Cưỡi trên mình một con chim ưng màu tím khổng lồ, nàng liền trở thành tâm điểm của toàn trường, mọi ánh nhìn cũng liền hướng tới. Lần này, người xuất hiện chính là tông chủ của Độc Tông, một vị đấu tông cường giả. Bởi vậy, tình thế lúc này đã trở nên rất khó đoán. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền nói Mị Độ Toa ngăn cản Độc Tông chủ, còn mình, anh ấy sẽ cùng hai tên đấu hoàng đỉnh phong cùng một tên đấu tông đối chiến. Làm theo kế hoạch, hai người đã liền lao lên công kích về phía đối thủ của mình. Nhất thời, một cuộc chiến quyết liệt cũng liền diễn ra. Đến đây thì hết tập 6 5/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.